Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Kết thúc tập 27, sau khi lấy được bản đồ đánh dấu vị trí cất giấu Thâm Hải Lam Tâm từ chỗ con sứa kia, Từ Dương liền dẫn theo Lăng Thanh Thù rời khỏi Hải Phách Tông để lên đường ngay. Vừa đi ra đến thành thị bên ngoài thì hắn đã nghe được tin tức là ở trên một hòn đảo gần đây có rất nhiều tu sĩ Kim Đan Kỳ và Nguyên Anh Kỳ tụ tập, mà mục đích của bọn họ chính là muốn tìm Thâm Hải Lam Tâm. Thấy có người dám có chủ ý với đồ đạc của mình, làm Từ Dương có chút không vui, thế là hắn liền dẫn Lăng Thanh Thù đến hòn đảo đó ngay. Và không lâu sau thì hai người cũng đã đến được hòn đảo này rồi. Đặt chân lên đảo, ánh mắt Từ Dương nhìn đám võ giả ở xung quanh đây một lượt, thì phát hiện ra tu vi của đám người này toàn là Kim Đan Kỳ với Nguyên Anh Kỳ mà thôi. Chỉ duy nhất có một tên thiếu niên trẻ tuổi đang ngồi tựa vào một gốc cây gần đó là tu vi Động Thiên Kỳ. Thế nhưng hắn lại ẩn giấu đi tu vi của bản thân, nên đám người ở đây cũng không biết hắn là cường giả. Vừa quan sát xong, đang định tìm một chỗ thích hợp để nghỉ ngơi, thì đột nhiên có ba tên đại hán tu vi đều là Nguyên Anh Kỳ đi ra chặn Từ Dương lại. Nhìn thấy Từ Dương, tên đầu lĩnh của đám người này liền tiến lên tươi cười bắt chuyện, hắn nói bản thân cùng Từ Dương mới gặp đã quen, thế nên muốn rủ Từ Dương vào trong khu rừng gần đó để tâm sự. Từ Dương nghe vậy liền nhận ra, chắc chắn đám người này cũng không có hảo ý gì rồi, nhưng nếu bọn chúng đã muốn chết như vậy thì hắn cũng chiều lòng thôi, thế là Từ Dương liền gật đầu đồng ý đi theo luôn. Sau khi dẫn hai người Từ Dương đi đến một vị trí khá trống trải trong rừng, thì ba tên đầu lĩnh kia liền dừng lại, khóe miệng hiện lên nụ cười lạnh lên tiếng hỏi, ngươi thấy vị trí nơi đây thế nào? Đảo mắt quanh một vòng, Từ Dương thản nhiên nói, địa điểm này rất tốt, rất thích hợp để làm nơi yên nghỉ. Lời này vừa nói ra, tức khắc làm ba tên đại hán kia có chút sững sờ, sau đó thì nghi hoặc hỏi, nếu ngươi đã biết như thế rồi thì tốt, hiện tại ngươi tự sát đi. Nhìn ba tên đần độn không biết bản thân sắp chết này, Từ Dương lại nói tiếp, đằng nào cũng phải chết, thế nhưng trước khi chết, ta muốn biết vì sao các ngươi lại giết ta. Không đợi cho tên đầu lĩnh kia lên tiếng, thì một tên đứng cạnh đã lớn giọng nói, cô em bên cạnh ngươi trông ngon thế kia, đáng tiếc chỉ có chơi được một lần đã phải giết rồi. Biết rõ mục đích của đám người này, Từ Dương cũng không hỏi thêm nữa, thở ra một hơi, thanh âm lạnh như băng vang lên nói, hiện tại ba người các ngươi tự sát đi, nếu để ta ra tay thì lúc đó các ngươi phải kêu cha gọi mẹ đấy. Tên đầu lĩnh kia nghe được lời này thì tức giận không thôi, thế là ngay lập tức hắn liền lao đến Từ Dương đấm ra một quyền. Ngay khi một quyền này sắp đánh trúng, thì một cổ linh khí cuồng bạo từ trên người Từ Dương bạo phát ra, trấn cho tên này nổ tan xác, hóa thành đầy trời huyết vụ chậm rãi tiêu tán trong hư không. Chứng kiến một màn này, làm hai tên đại hán kia sững người, sau đó thì vội vàng quỳ xuống xin Từ Dương tha chết. Nhìn xuống hai tên này, thanh âm Từ Dương có chút hòa hoãn hơn một chút nói, tha chết cho các ngươi cũng không phải là không thể, chỉ cần các ngươi đánh thắng được cô em này ta sẽ để cho các ngươi đi. Hai tên này nghe vậy thì liền đảo mắt nhìn sang Lăng Thanh Thù, trong lòng thầm nghĩ, một cái luyện khí kỳ đã lợi hại như thế rồi, không biết cái Kim Đan Kỳ này có ẩn giấu thực lực hay không. Mặc dù nghĩ thế, nhưng hiện tại hai người cũng không còn cách nào khác, nên đành cắn răng rút vũ khí xông lên, hướng Lăng Thanh Thù đánh tới. Về phía Từ Dương, thì hắn lại đi đến một gốc cây gần đó đứng quan sát trận chiến. Nhìn Lăng Thanh Thù chỉ có thể miễn cưỡng đánh hòa với hai tên này, làm hắn khẽ lắc đầu, hiển nhiên với thực lực này của nàng thì còn xa xa mới đạt được yêu cầu của hắn. Thời gian chiến đấu càng kéo dài, thì Lăng Thanh Thù cũng dần rơi xuống hạ phong, và không lâu sau đó, thì nàng đã bị hai tên này đánh bay ra sau. Thở dài một hơi, Từ Dương liền quay sang hai tên kia phất tay, ý bảo bọn chúng rời đi. Thế nhưng đúng lúc đó, một hư ảnh cự kiếm ở trên không trung liền hướng hai tên này đâm xuống, trực tiếp đem hai tên đại hán này giết chết. Sau đó, thì tên thiếu niên ẩn giấu tu vi khi trước Từ Dương nhìn thấy, chậm rãi đi ra từ sau gốc cây ở gần đó. Nhìn hai người Từ Dương, tên này giới thiệu bản thân luôn, hắn nói mình tên là Triển Bằng, lần này đến đây để tìm Thâm Hải Lam Tâm, thế nhưng do chỉ có một mình nên thế đơn lực bạc, vì vậy muốn rủ Từ Dương đi cùng. Nghe tên này nói thế, Từ Dương không chút do dự liền đồng ý gia nhập đội ngũ với tên này luôn. Sau đó thì ba người dẫn nhau đi ra khỏi khu rừng, trên đường đi Triển Bằng có nói với Từ Dương là hắn muốn tìm thêm người nữa, vì hành trình lần này rất nguy hiểm, chỉ dựa vào ba người như hiện tại thì cũng khó có thể đi tới được nơi cất giấu Thâm Hải Lam Tâm. Nghe tên này nói vậy, Từ Dương nâng tay lên chỉ về một hướng, thản nhiên nói, cách đây 800 dặm về hướng đó, có một tên Động Thiên Kỳ ẩn giấu tu vi đang ở trong một cái sơn động. Triển Bằng nghe vậy thì có chút sững sờ, trong lòng thầm nghĩ, tại sao bản thân mình không phát hiện ra mà Từ Dương lại phát hiện ra được, chẳng lẽ nói tu vi của người này còn cao hơn cả bản thân mình sao? Mặc dù nghĩ thế nhưng Triển Bằng cũng không có nói ra, ba người lập tức hướng phía Từ Dương chỉ trước đó đi tới, và không lâu sau thì bọn họ cũng đến trước cửa một cái sơn động. Bước chân vào trong, ba người đã thấy một lão giả đang ngồi nướng gà ở trong đó rồi. Lão giả này tên là Hoàng Thiên, là một tu giả Động Thiên Kỳ tầng 2. Nhìn con gà lão giả này đang nướng, Từ Dương khẽ lắc đầu nói, ngươi nướng thế này thì không đạt chút nào, mặc dù hương vị và màu sắc đều đủ cả, thế nhưng lại thiếu hồn. Nghe được lời này, lão giả tên Hoàng Thiên kia trên mặt hiện lên khó chịu nhìn sang Từ Dương quát, tiểu tử như ngươi thì biết cái gì, ta đã nướng gà hơn vạn năm rồi, không cần một cái tiểu bối như ngươi đến chỉ trỏ.
Hừ lạnh một tiếng, Hoàng Thiên liếc mắt nhìn sang Triển Bằng và Lăng Thanh Thù trầm giọng hỏi, ba người các ngươi đến đây làm gì, chẳng lẽ đến quấy rầy nhã hứng của ta sao? Triển Bằng nghe vậy thì liền lên tiếng, hắn cũng không có vòng vo, mà trực tiếp mời chào lão giả kia vào nhóm của mình để đi tìm kiếm Thâm Hải Lam Tâm luôn. Hoàng Thiên nghe vậy thì sắc mặt vẫn bình thản như trước, sau một lúc thì lão quay sang nhìn Từ Dương nói, muốn ta gia nhập đội ngũ của các ngươi cũng không phải không được, chỉ cần tên tiểu tử này có thể để lão phu mở rộng tầm mắt về khả năng nướng thịt của hắn, thì lão phu sẽ đi theo các ngươi. Nói xong hắn liền ném cho Từ Dương một con phệ minh thỏ. Cầm con phệ minh thỏ trong tay, chỉ sau vài thao tác thì Từ Dương đã cho ra lò một món nướng thơm ngon. Nhìn màu sắc và hương vị của món này, làm Hoàng Thiên không nhịn được, nước miếng theo đó cũng bắt đầu chảy ra. Nhưng khi nhìn thấy có nhẹ nhẹ sóng linh khí từ trên miếng thịt này tản ra, làm Hoàng Thiên kinh ngạc bật thốt lên, tại sao miếng thịt này lại có sóng linh khí? Từ Dương nghe thế thì nở nụ cười nhạt, rồi lên tiếng giải thích, mà theo như lời hắn nói, thì trong cơ thể những con hung thú cấp cao này có tồn tại dược tính, mà Hoàng Thiên chỉ vì truy cầu màu sắc cùng hương vị mà làm mất hết đi dược tính ở trong đó. Đứng ở bên cạnh, Hoàng Thiên cũng không để mấy lời này của Từ Dương vào tai, nước miếng của hắn không ngừng chảy ra, mắt thì nhìn chằm chằm vào miếng thịt trong tay Từ Dương, miệng lắp bắp nói, ngươi có thể cho ta một miếng được không? Từ Dương nghe thế thì liền chia miếng thịt cho mỗi người một phần. Cầm miếng thịt nướng này trong tay, Hoàng Thiên không nhịn được mà gặm một miếng luôn, tức khắc một hương vị thơm ngọt từ trong khoang miệng lan ra, như một dòng nước ấm từ cổ họng tràn xuống bụng, khiến cho mỗi một tế bào trên người hắn đều sảng khoái vô cùng. Lăng Thanh Thù ở một bên nhìn biểu cảm của Hoàng Thiên như thế, liền đưa miếng thịt lên miệng cắn một miếng, lập tức hai mắt liền sáng lên, nàng cảm thấy cuộc đời quá bất công với mình, ở cùng với sư tổ lâu như vậy, thế mà bây giờ mới được thưởng thức món ăn tràn đầy mỹ vị như này. Ăn xong miếng thịt này, Lăng Thanh Thù tức khắc cảm thấy cơ thể mình không bình thường, trong người lúc này như có một dòng nước ấm đang không ngừng hội tụ vào trong đan điền, theo đó một cổ linh khí cuồng bạo từ trong đan điền của nàng bạo phát ra, trực tiếp đem tu vi từ Kim Đan kỳ tầng 8 của nàng đột phá thẳng lên tầng 9. Thấy chỉ ăn có một miếng thịt thôi mà tu vi đã đột phá rồi, Lăng Thanh Thù liền quay sang Từ Dương xin thêm một miếng nữa, thế nhưng Từ Dương lại không có cho, hắn nói phệ linh thỏ này linh khí quá cuồng bạo, không thích hợp ăn nhiều, nếu không sẽ gây ra tổn thương cho cơ thể. Nói xong mấy lời này, Từ Dương liền quay sang Hoàng Thiên hỏi, lão đầu nhà ngươi thấy thế nào, chỉ cần ngươi đi theo chúng ta, nếu tâm tình của ta tốt cũng có thể nướng thêm cho ngươi ăn một chút. Nhìn Từ Dương chỉ dựa vào một món ăn đã lôi kéo được một tên cường giả động thiên kỳ, làm Triển Bằng không biết nói gì hơn, thế là hắn liền lấy một tấm bản đồ từ trong người ra, sau đó chỉ vào một địa điểm đánh dấu màu xanh, rồi lên tiếng nói, Thâm Hải Lam Tâm là ở nơi này, tại đây có một vòng xoáy nước rất lớn, mà bên trong vòng xoáy nước này lại có một cổ sóng linh khí cực mạnh truyền ra, trước mắt vẫn chưa biết được sóng linh khí này là do thứ gì phát ra, nhưng mà theo như tin tức mà ta nhận được, thì ở xung quanh đây có rất nhiều thượng cổ hung thú. Mục tiêu của chúng ta chính là xông vào vòng xoáy nước này để tìm kiếm Thâm Hải Lam Tâm. Giải thích xong mấy vấn đề này, thì Triển Bằng mới ngửa mặt nhìn lên xem ý kiến của Từ Dương và Hoàng Thiên thế nào. Khi thấy lão già Hoàng Thiên đôi mắt liu riu như ngủ gật, còn Từ Dương thì lại nhìn đến một vị trí khác trên bản đồ, miệng không biết đang lẩm bẩm cái gì, làm Triển Bằng trong nhất thời cứng họng, hắn cũng không biết những lời mình vừa nói hai người này có nghe vào tai không nữa. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, nếu thấy hay mọi người nhớ cho mình xin một like và đăng ký kênh nhé.